Xin chào mọi người, chắc hẳn mọi người không còn xa lạ nhiều với nền máy F2S của FAMX. Tuy nhiên, cách lắp đặt như thế nào cho đúng kỹ thuật và đạt hiệu quả cao trong quá trình hoạt động, xin mời mọi người cùng theo dõi qua clip này nhé. Trong nguyên bộ nền bao gồm một nền máy bánh đà, 2 máy thổi khí và một motor, một cái máy đê. Và trên bàn trước mặt mình đây là những phụ kiện đi kèm: dây cu ro, tăng đưa, bơm mỡ, bù lon, ốc tán và cái đế cao su. Và nền máy của FAMX được chia làm 2 loại là nền F2SA là xài cho máy thổi khí từ 50 đến 65, tương ứng với motor từ 3 ngựa đến 5 ngựa. Và loại thứ hai là nền F2SB xài cho máy thổi khí 80 đến 100, motor tương ứng là từ 5 ngựa tới 10 ngựa. Và hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người cách lắp đặt cái nền A. Đó là mình sẽ sử dụng máy, mọi người hãy cùng quan sát quá trình lắp đặt. Đầu tiên mời mọi người cùng quan sát hình ảnh sau đây. Theo hướng mũi tên, mình sẽ đứng ngay tại vị trí có bu ly ló ra ngoài. Thì bên phía tay trái, vị trí 1-2 sẽ là nơi bắt máy thổi khí. Và phía bên tay phải, vị trí 3 sẽ bắt motor và vị trí 4 chúng ta sẽ bắt máy dầu. Sau đây kỹ thuật bên mình sẽ trực tiếp lắp ráp các cái thiết bị lên cái nền máy này, mọi người hãy cùng quan sát. Vậy là mình đã hoàn thành xong lắp các thiết bị vào nền máy. Nhưng còn một chi tiết nhỏ nữa mà mình quên nói với mọi người, đó là cái chân đế cao su. Chân đế cao su này có chức năng là cách điện và chống rung. Chân đế này thì mình sẽ lắp trực tiếp vào cái góc của nền và sẽ gồm 8 chân đế. Mọi người lưu ý đó là cái chân đế này mình sẽ lắp trước khi mình gắn thiết bị vào để nó không bị nặng. Để máy hoạt động được tốt hơn thì sau đây mình xin hướng dẫn mọi người cách bơm mỡ vào rùa đạn. Đây là cái cây bơm mỡ và ở dưới này là 2 vị trí chúng ta cần tra mỡ vào. Đây là vị trí tra mỡ. Ngoài rùa đạn cần tra mỡ thì chúng ta cũng cần bơm mỡ vào máy thổi khí để máy hoạt động được tốt hơn. Đây là những điểm cần tra mỡ trong máy thổi khí. Vừa rồi kỹ thuật FAMX đã hướng dẫn xong cách lắp đặt nền máy. Nếu mọi người còn băn khoăn hay thắc mắc gì về nền này nữa thì xin mọi người hãy để lại comment ở dưới hoặc là liên hệ trực tiếp tới số hotline 0899 199 700 để được hỗ trợ trực tiếp. Xin chào mọi người.